Đừng có phí sức làm gì, dây thừng này được làm bằng da dê có quấn thêm dây thép, dù ngươi có cố giãy như nào đi nữa thì cũng không cắt đứt được nó đâu. Thì ra không chỉ bị trói hai người bọn họ còn được người đứng chăm sóc theo dõi nhất cử nhất động. Hai người chưa biết phải làm sao thì bên trên hiên viên đài đã có tiếng người hô hoán oang oang. Các vị huynh đệ, thiên hạ cái bang, Hồng bang chủ đã quy thiên tại Lâm An. Người đang tung tin đồn thất thiệt này chính là Bành trưởng lão. Lời này của ông ta vừa phát đi thì bang chúng lập tức xì xào bàn tán, một số thì khóc giống lên nức nở. Ngay lúc này Lỗ Hữu Cước chẳng biết ở cái xó nào chui lên liền nói vọng về phía Bành trưởng lão. Bang chủ quy thiên có ai tận mắt chứng kiến không? Đương nhiên là có, Dương tướng công sẽ nói rõ với các vị chuyện này. Bành trưởng lão nghe Lỗ lão hỏi vậy thì liền giương cổ lên nói lớn, đồng thời từ dưới đài một người ăn mặc bảnh bao từ từ bước lên hiên viên đài. Kẻ hại chết bang chủ chúng ta chính là Đào Hoa đảo chủ Đông Tà Hoàng Dược Sư và 7 tên cầu tặc toàn chân giáo. Vừa bước lên đài, Dương Khang vừa la to tên của kẻ thù bổn bang, còn tay của hắn thì giơ cao bổng chưởng. Quách Tĩnh và Hoàng Dung khi nghe những lời ly gián này của Dương Khang thì tỏ ra hoảng hốt vô cùng. Cái bang xưa nay lộn xộn như cái ổ gà chứ cũng chẳng phải là bang phái có quy củ gì hơn ai cả. Từ xưa tới nay bang phái này vẫn chia thành hai phái là Ô Y và Tịnh Y. Ô Y là phái lấy hành khất làm chính, họ tuân thủ nghiêm giới luật của bổn bang, không dùng tiền bạc của cải, không ăn cơm chung bàn với người ngoài, không được động thủ với kẻ không có võ công. Tịnh Y phái trừ việc mặc phục trang khất cái ra thì ăn ở không khác người thường, họ còn lấy vợ lập thiếp tùm lum, bọn họ phần lớn là dân giang hồ hào kiệt thứ thiệt, hoặc đơn giản chỉ là muốn dựa hơi của cái bang, cũng có khi vì kết giao với đệ tử của cái bang rồi cũng thề thốt mà nhập bang, kỳ thực Tịnh Y không phải là cái bang chân chính. Chính vì vậy mà sự va chạm giữa hai phái ngày càng sâu đậm. Chuyện xảy ra một ngày trước Nhạc Châu đại hội, không biết hai vị có nghĩ tới không, nhưng tôi muốn hỏi ý trước. Nhạc Châu đại hội lần này nếu Hồng bang chủ muốn chọn ra người kế nhiệm thì lão nhân gia theo các vị sẽ chọn ai? Luận về đức hạnh, võ công và được lòng người nhất có lẽ là Lỗ Hữu Cước trưởng lão. Lỗ Hữu Cước xưa nay được bang chủ trọng dụng, chúng ta có muốn phản đối cũng không có được. Ô Y phái thường ỷ người đông thế mạnh mà không coi Tịnh Y phái ra cái thá gì. Nếu lão Lỗ Hữu Cước đó làm bang chủ thật thì Tịnh Y phái chúng ta sớm muộn gì cũng bị Ô Y phái diệt trừ. Bành trưởng lão nói lời thị phi ly gián làm hai trưởng lão còn lại cũng đâm ra lo lắng bất an. Việc này rất có thể à nha. Lương trưởng lão vừa dứt lời thì Giản trưởng lão liền đấm mạnh tay xuống bàn nói. Chúng ta không thể ngồi không chờ chết, ta là kẻ đầu tiên không phục Lỗ Hữu Cước. Thấy lão già đầu chọc Giản trưởng lão húng liều thì Bạch trưởng lão liền giả đò du ngủ ông ta. Đừng xúc động mạnh, coi chừng tăng xông lại báo bọn tôi, chỉ cần chúng ta cùng chí hướng, đồng thủ địch khái là được rồi. Hôm nay trời ban cho cơ hội tốt, vừa rồi vị Dương thiếu hiệp đó đã hứa cho nhờ lực của hắn để áp đảo Ô Y phái. Thì ra ngày đó Dương Khang bị nhị kế phát hiện trong tay cầm bang chủ pháp bổng nên ông ta hộ tống hắn tới Nhạc Châu, nào ngờ trên đường đi gặp bọn Đà Lôi, Hoa Tranh liền giả báo tin Quách Tĩnh chết mất xác. Sau đó hắn còn muốn thừa cơ giết chết Đà Lôi, nhưng ngặt nỗi nhị kế đang ở bên kè kè đành lỡ mất cơ hội nên đành một mạch tới thẳng Nhạc Châu. Hừ, sớm muộn gì bọn các ngươi cũng bị ta tiêu diệt thôi. Trở lại hiên viên đài, lúc này Dương Khang đang thêu dệt chuyện Hoàng Dược Sư gây chuyện rồi liên thủ với toàn chân thất tử hạ sát Hồng Thất Công. Những lời nói sằng của Dương Khang há quần hùng cái bang có thể tin chăng? Hắn nhất định bịa chuyện như vậy là để phục vụ mưu đồ khác. Hoàng Dung thấy Dương Khang bày bố mọi việc rất thuận lợi thì biết ý định của hắn ta lần này không hề đơn giản. Đám môn hạ của cái bang toàn là những người chân chất nên khi nghe Dương Khang húy lộng đặt điều thì đều tin sái cổ, bọn họ ai nấy đều thương cảm khóc lóc thảm thương. Sau một hồi để cho thuốc ngấm, Dương Khang lúc này mới giơ cao bổng pháp lên nói tiếp. Lúc Hồng bang chủ Lâm Trung đã giao trúc bổng cho tại hạ và còn lệnh cho tại hạ tiếp nhận trọng trách làm bang chủ đời thứ 19, tại hạ biết mình tài hèn sức mọn đã chối đây đầy nhưng Hồng bang chủ cứ dí vào tay nên đành phải nhận. Vừa nghe những lời phun ra từ miệng của Dương Khang, đám người cái bang bên dưới đều cảm thấy kỳ lạ liền xì sụt bàn ra tán vào. Vị thiếu niên này sẽ là bang chủ tương lai của chúng ta thật sao? Hắn ta có trúc bổng của Hồng bang chủ đưa cho thì xem ra cũng không sai là mấy. Ngày đó ở Ngưu Gia thôn Dương Khang vô tình nhặt được lục ngọc bổng, hôm nay hắn ta dám cả gan xưng mình là kẻ tiếp nhiệm vì đã được nghe Âu Dương Phong khoe rằng Hồng Thất Công vừa trúng bà vừa trúng cáp mô công của ông ta nên tính mạng chỉ còn đếm bằng ngày. Trên đường tới Nhạc Châu, Dương Khang không ngừng moi tin tức nội tình từ nhị cái nên cũng đã nắm được khá sâu nội tình, hắn ta từ đó càng thêm quyết chí phải đoạt cho bằng được chức bang chủ. Với thế lực của cái bang, việc lợi dụng vào việc riêng sẽ rất có ích cho âm mưu thôn tính Bắc Tống của Kim Quốc. Bành trưởng lão nói không có sai, tên Dương Khang này ăn mặc hoa lệ, ăn nói lưu loát, cho dù không cần phải là người của Tịnh Y phái, chỉ cần hắn thân cận với phái ta thì sẽ áp đảo đám Ô Y phái kia ngay.
Lương trưởng lão nhìn thấy thanh oai của Dương Khang đúng là hơn người thì ngầm thích thú lắm. Bên này Giản trưởng lão cũng đã oang oang cái mồm hướng về giáo chúng. Vật vị Dương tướng công này cầm đúng là thánh vật của bổn bang ta, chắc rằng các huynh đệ có mặt ở đây cũng không còn phải dị nghị. Đang lúc Giản trưởng lão cao hứng thì có người bên dưới nói vọng lên. Dương tướng công có thể cho tôi nghiệm chứng tín vật này chăng? Lỗ Hiếu Cước, ngươi nói vậy là có ý gì? Cây ngay nào có sợ phải chết đứng hay nằm, cứ để ông ta xem chứ có mất mát đi đâu. Dương Khang tự tin đưa bổng pháp trấn bang cho Lỗ Hiếu Cước sờ mó, vừa cầm vào bổng Lỗ Hiếu Cước đã biết ngay là hàng thật chứ không phải hàng bán online. Ồ, đây đúng là đà cầu bổng, đây chính là tín vật của bổn bang. Sau khi hai tay cung kính giơ cao bổng pháp lên cho 500 anh em xem, Lỗ Hiếu Cước liền quỳ xuống gập người dâng lại pháp bổng cho Dương Khang. Bổng pháp được cả 4 trưởng lão chứng thực thì cả bọn cái bang bên dưới đều nhất tề hoan hô bang chủ mới. Đang lúc Dương Khang giơ cao bổng trưởng thì đột nhiên Bành trưởng lão nhổ nước bọt lên người của anh ta, tiếp theo đó là Lỗ Hiếu Cước, lão Giản, lão Trương cũng làm như vậy. Chết rồi, lẽ nào là bọn họ đã phát giác ra kế hoạch của ta? Đang lúc Dương Khang trong lòng lo lắng thì lại thấy 4 vị đại trưởng lão cung kính quỳ mọp dập đầu xuống đất, sau đó quần cái dựa vào vế bậc lớn nhỏ lần lượt lên đài nhổ nước bọt và hành lễ với Dương Khang. Đến lúc này Dương Khang mới biết đó là quy tắc phong lập bang chủ của cái bang. Dương bang chủ, xin hãy lên hiên viên đài phát biểu. Nghe thấy Bành lão nói vậy Dương Khang liền dùng khinh công triển lộ thân thủ tiện thể khoe mẽ bản lĩnh luôn. Hung thủ hại chết bang chủ tuy chưa bị chém đầu, nhưng 2 tên trong số bọn chúng đã bị ta bắt giữ ở đây. Lỗ Hiếu Cước khi thấy Bành trưởng lão xách 2 người Quách Tĩnh và Hoàng Dung ra thì tỏ ra rất đỗi kinh ngạc. Bành trưởng lão ném 2 tên tòng phạm xuống nền để cáo thị với quần cái phía dưới. Thấy chuyện này có điều khuất tất, Lỗ Hiếu Cước vội vã nói lời cầu xin. Khởi bẩm bang chủ, 2 người này theo báo cáo của mật thám thì đều là đệ tử tâm đắc của lão bang chủ, chắc là có hiểu lầm gì đó chăng, xin bang chủ hãy điều tra rõ chân tướng. Thấy Lỗ lão đứng về phe bọn Quách Tĩnh thì Dương Khang vội lớn tiếng nạt nộ ngay. Bọn chúng khi xưa diệt tổ, tội ác này trời đất khó dung. Bành trưởng lão thấy vậy cũng đế mỏ vào ngay. Chẳng lẽ tận mắt Dương bang chủ nhìn thấy mà ông còn nghi ngờ nữa sao? Bị 2-3 cái miệng tấn công làm Lỗ Hiếu Cước cũng u ớ không biết chống chế ra sao. Nhưng Dương Khang quỷ kế đa đoan, hắn đã nghĩ ra một cách để xí gạt mọi người nên liền nói. Ta sẽ hỏi hắn để mọi người ở đây được rõ tận mắt. Nói rồi Dương Khang tiến tới chỗ Quách Tĩnh rồi mở miệng nói. Nhà ngươi không cần phải nói chi cho mỏi mồm, chỉ cần ta nói đúng thì ngươi gật đầu, không đúng thì ngươi lắc đầu, đừng có cố cứng đầu giở trò là không có yên với ta đâu. Nói rồi Dương Khang bắt đầu hỏi Quách Tĩnh, Hoàng Dung có phải là con gái của Hoàng Dược Sư không? Hoàng Dược Sư hứa gả con gái cho ngươi. Không ngờ những câu hỏi của Dương Khang chẳng liên quan gì đến cái chết của Hồng Thất Công, đây chỉ là kế để khiến Quách Tĩnh phải gật đầu. To be continued.